Trong 30 phút tới, bạn sẽ hiểu rõ Claude Code từ A đến Z. Đây là Boris, người tạo ra và dẫn đầu dự án Claude Code tại Anthropic. Anh ấy sẽ chia sẻ mọi thứ bạn cần biết. Nếu video này hữu ích với bạn, hãy like, subscribe và share để ủng hộ kênh nhé. Và comment bên dưới nếu bạn muốn thảo luận thêm với mọi người. Chào. Chào mọi người. Tôi là Boris, một kỹ sư ở Anthropic và là người tạo ra Quad Code. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ một vài mẹo và thủ thuật thực tế để dùng Quad Code. Chủ yếu là thực hành thôi, tôi sẽ không đi sâu vào lịch sử, lý thuyết hay những cái khác. À vâng, trước khi bắt đầu, cho tôi hỏi nhanh chút nhé, ai đã từng dùng Quad Code rồi à? Ồ, tốt quá, đúng là điều chúng tôi muốn thấy. Với những ai chưa dùng, tôi biết là không nên làm việc riêng khi người khác đang nói, nhưng nếu được, các bạn hãy mở laptop và gõ lệnh này nhé. Lệnh này sẽ giúp các bạn cài đặt Quad Code, để các bạn có thể thực hành theo suốt buổi nói chuyện này. Nếu có Node.js thì chỉ cần vậy là dùng được. Thực ra không bắt buộc phải làm theo đâu, nhưng nếu chưa có thì đây là cơ hội để cài đặt và thực hành cùng. Vậy Quad Code là gì? Quad Code là một loại trợ lý AI mới. Đã có nhiều thế hệ trợ lý AI cho việc viết code. Hầu hết chúng tập trung vào việc hoàn thành từng dòng hay một vài dòng code. Quad Code thì không như vậy. Nó có tính tự chủ cao, được thiết kế để xây dựng tính năng, viết toàn bộ hàm, toàn bộ file hay sửa toàn bộ lỗi cùng lúc. Building features for writing entire functions, entire files, fixing entire bugs at the same time. Điều tuyệt vời ở Quad Code là nó hoạt động với mọi công cụ và bạn không cần thay đổi quy trình làm việc. Bạn có thể bắt đầu dùng ngay, dù bạn dùng IDE nào, VS Code, Xcode hay các IDE của ZBrain ở Anthropic có những người không thể tách rời khỏi chúng thì họ vẫn dùng Quad Code vì nó hoạt động với mọi IDE, mọi terminal hiện có. Nó hoạt động cục bộ qua Remote SSH, TMX, bất kể môi trường nào bạn đang dùng. Nó là công cụ đa năng. Với những ai chưa từng dùng các trợ lý code tự do như thế này, ban đầu có thể khó hình dung cách bắt đầu. Vì khi mở lên, bạn chỉ thấy một ô nhập lệnh và có thể tự hỏi, mình phải làm gì đây? Gõ gì vào? Đây là một công cụ rất mạnh mẽ. Bạn có thể dùng nó cho rất nhiều việc, nhưng cũng vì nó làm được nhiều thứ nên chúng tôi không cố gắng hướng dẫn bạn theo một quy trình cụ thể nào cả. Bởi vì, với tư cách là kỹ sư, bạn nên dùng nó theo cách mình muốn. Khi mở Quad Code lần đầu, có vài điều chúng tôi khuyên bạn nên làm để thiết lập môi trường. Chúng khá đơn giản thôi. Đầu tiên, chạy Terminal Setup. Lệnh này sẽ giúp bạn dùng Shift Enter để xuống dòng thay vì phải dùng dấu gạch chéo ngược. Điều này giúp việc dùng Quad Code dễ chịu hơn. Tiếp theo, dùng Theme để chọn chế độ sáng, tối hay các chủ đề doctrinal. Bạn có thể chạy install GitHub app. Hôm nay là lần đầu tiên chúng tôi ra mắt ứng dụng GitHub này. Giờ đây, bạn có thể mention Quad trong bất kỳ GitHub issue hay pull request nào. Để cài đặt, chỉ cần chạy lệnh này trong terminal. Bạn cũng có thể tùy chỉnh các công cụ được phép sử dụng để không bị nhắc mỗi lần. Điều này khá tiện lợi. Với những thứ thường xuyên bị nhắc hỏi, tôi chắc chắn sẽ tùy chỉnh để không phải chấp nhận mỗi lần. Cá nhân tôi còn làm thế này, với nhiều câu lệnh, tôi không gõ thủ công vào Quad Code. Nếu dùng macOS, bạn có thể vào cài đặt hệ thống, mục trợ năng, tìm tính năng đọc chính tả và bật nó lên. Tôi thường nhấn phím đọc chính tả 2 lần và nói câu lệnh của mình. Việc có những câu lệnh cụ thể sẽ rất hữu ích. Thật sự rất tuyệt, bạn có thể trò chuyện với Quad Code như nói chuyện với một kỹ sư khác, mà không cần gõ nhiều code. Vậy khi bắt đầu dùng Quad Code, nó tự do và làm được mọi thứ. Bạn nên bắt đầu từ đâu? Điều tôi khuyên ưu tiên hàng đầu là bắt đầu với việc hỏi đáp về mã nguồn. Đơn giản là đặt câu hỏi cho mã nguồn của bạn. Đây là điều chúng tôi dạy nhân viên mới ở Anthropic. Ngay ngày đầu tiên của quá trình định hướng kỹ thuật, họ được học về Quad Code, tải về, cài đặt và sau đó bắt đầu hỏi về mã nguồn ngay lập tức. Trước đây, việc định hướng kỹ thuật thường gây áp lực lớn cho đội.
đúng không? Bạn phải hỏi các kỹ sư khác, phải tự tìm hiểu code, và việc này tốn rất nhiều thời gian. Bạn phải tìm cách dùng các công cụ, rất mất thời gian. Với Quad Code, bạn chỉ cần đặt câu hỏi cho nó, và nó sẽ tự khám phá mã nguồn, trả lời những thắc mắc đó. Nhờ vậy, quá trình định hướng cho kỹ sư mới ở Anthropic trước đây mất 2 đến 3 tuần, giờ chỉ còn 2 đến 3 ngày. Một điểm hay khác về tính năng hỏi đáp này là chúng tôi không thực hiện bất kỳ việc lập chỉ mục nào. Không có cơ sở dữ liệu từ xa chứa code của bạn. Chúng tôi không tải code lên bất cứ đâu. Code của bạn hoàn toàn nằm trên máy cục bộ. Chúng tôi không dùng code đó để huấn luyện mô hình tạo sinh. Code thuộc về bạn, bạn kiểm soát nó. Không có chỉ mục hay bất cứ gì tương tự. Điều này cũng có nghĩa là không cần thiết lập gì cả. Bạn chỉ cần tải Quad về, chạy nó lên. Không có lập chỉ mục, không cần chờ đợi. Bạn có thể dùng ngay. Đây là buổi nói chuyện về kỹ thuật, nên tôi sẽ chỉ ra vài câu lệnh cụ thể và các ví dụ code mà bạn có thể sử dụng để cải thiện và nâng cao trải nghiệm dùng Quad Code. Một số câu hỏi bạn có thể đặt là, phần code này được dùng như thế nào, hay làm cách nào để khởi tạo đối tượng này. Quad Code sẽ không chỉ tìm kiếm văn bản thông thường để trả lời. Nó thường đi sâu hơn một cấp độ, tìm kiếm các ví dụ về cách sử dụng, cách class này được khởi tạo và dùng ra sao, mang đến cho bạn một câu trả lời sâu sắc hơn nhiều. Đây là những thứ bạn thường tìm được từ wiki hay tài liệu, chứ không phải chỉ là tìm kiếm thông thường, command F. Một điều tôi cũng hay làm là hỏi nó về lịch sử Git. Chẳng hạn, tại sao hàm này lại có tới 15 tham số, hay vì sao các tham số lại được đặt tên kỳ lạ như vậy? Tôi tin là trong bất kỳ mã nguồn nào của chúng ta cũng có những hàm hay class như thế này. Và Quad Code có thể xem xét lịch sử Git. Nó sẽ tìm hiểu, hàm này xuất hiện như thế nào? Các tham số này được thêm vào khi nào, bởi ai? Tình huống lúc đó là gì? Các commit này liên quan đến vấn đề nào? Nó sẽ xem xét tất cả và tóm tắt lại. Bạn không cần phải đưa ra chi tiết như vậy, chỉ cần hỏi nó thôi. Chỉ cần nói, xem lịch sử Git, nó sẽ tự biết phải làm gì. Nhân tiện, lý do nó biết không phải vì chúng tôi đã lập trình sẵn để nó làm thế. Không có gì trong hệ thống nhắc nhở nó về việc xem lịch sử Git cả. Nó biết vì mô hình AI của chúng tôi rất tuyệt. Nếu bạn bảo nó dùng Git, nó sẽ biết cách dùng. Chúng tôi may mắn vì được xây dựng trên một mô hình tốt như vậy. Tôi cũng thường hỏi về các GitHub issue. Nó có thể dùng webpack để tìm và tra cứu ngữ cảnh của các issue đó. Điều này thực sự rất tuyệt. Đây là điều tôi làm mỗi sáng thứ hai trong buổi họp đứng hàng tuần. Tôi hỏi, tuần này mình đã triển khai những gì? Quad Code sẽ xem nhật ký, nó biết tên người dùng của tôi và sẽ đưa ra một bản tóm tắt đẹp mắt về mọi thứ tôi đã hoàn thành. Tôi chỉ việc sao chép và dán vào một tài liệu nào đó. Vâng, vậy đó. Đầu tiên, với ai chưa dùng Quad Code bao giờ, nếu bạn mới giới thiệu hay hướng dẫn nhân viên mới, điều chúng tôi khuyên là hãy bắt đầu với hỏi đáp về code base. Đừng dùng công cụ phức tạp hay sửa code ngay, cứ hỏi về code base, điều này sẽ dạy cách ra lệnh, và giúp họ biết Quad Code có thể làm gì. So với việc bạn cần hỗ trợ nó ra sao, cái gì làm xong trong một lần, cái gì cần 2, 3 lần, hoặc cái gì cần dùng chế độ tương tác trong AEPL. Khi bạn đã quen với hỏi đáp, có thể bắt đầu chỉnh sửa code. Đây là bước tiếp theo. Điều tuyệt vời khi dùng LM như một tác nhân AI là bạn chỉ cần cung cấp công cụ, nó sẽ tự tìm cách sử dụng. Với Quad Code, chúng tôi cho nó một bộ công cụ khá nhỏ, không nhiều. Nó có công cụ sửa file, chạy lệnh bash và tìm kiếm file. Nó sẽ kết hợp các công cụ này để khám phá code, lên ý tưởng, theo dõi, và cuối cùng là chỉnh sửa. Bạn không cần ra lệnh cụ thể là dùng công cụ này hay công cụ kia. Chỉ cần nói, làm cái này đi, nó sẽ tự tìm cách thực hiện. Nó sẽ sắp xếp các bước một cách hợp lý cho Quad Code. Có nhiều cách để dùng điều này. Đôi khi, trước khi Quad bắt đầu viết code, tôi sẽ yêu cầu nó động não một chút hay lập kế hoạch. Đây là điều chúng tôi rất khuyến khích. Tôi cũng thấy có người dành chút thời gian với Quad Code, rồi yêu cầu nó, này, triển khai cái tính năng khổng lồ 3.000 dòng này đi. Đôi khi, nó làm đúng ngay lần đầu. Nhưng đôi khi, cái nó làm ra không đúng cái bạn muốn chút nào. Cách dễ nhất để có kết quả như ý là yêu cầu nó suy nghĩ trước. Vậy nên, hãy lên ý tưởng, lập kế hoạch, trình cho tôi xem, và xin phê duyệt trước khi viết code. Bạn không cần dùng chế độ kế hoạch hay công cụ đặc biệt nào. Chỉ cần hỏi Quad, nó sẽ biết làm. Cứ nói, trước khi viết code, bạn phải làm cái này, thế là bạn có thể lập kế hoạch. Thế thôi, tôi cũng muốn nói về cái commit push PR này, đây là một câu lệnh tôi hay dùng. Nó không có gì đặc biệt, nhưng Quad đủ thông minh để hiểu.
Vậy nên nó sẽ tạo commit, push lên brand, tạo một brand, rồi tạo một pull request cho tôi trên GitHub. Bạn không cần giải thích gì, nó sẽ tự xem code và lịch sử. Nó sẽ tự xem git log để hiểu định dạng commit và mọi thứ. Nó sẽ tạo commit và push lên đúng cách. Chúng tôi không cần system prompt, nó làm, nó tự biết. Model rất tốt, khi dùng thành thạo hơn, bạn sẽ muốn tích hợp các công cụ của nhóm. Đây là lúc Quad Code thực sự tỏa sáng. Thường có hai loại công cụ. Thứ nhất là công cụ BAS. Một ví dụ tôi vừa bịa ra là Bali CLI này, nó không có thật. Nhưng bạn có thể nói, dùng CLI này để làm gì đó. Và bạn có thể cho Quad Code biết điều này. Bạn có thể hướng dẫn nó dùng -help chẳng hạn để tìm hiểu cách dùng. Điều này rất hiệu quả. Nếu bạn dùng nhiều, có thể đưa vào Quad MD, chúng ta sẽ nói sau. Để Quad nhớ được qua các phiên, đây là mô hình phổ biến chúng tôi dùng tại Anthropic. Khách hàng bên ngoài cũng dùng nó, và tương tự với MCP, Quad Code có thể dùng công cụ BAS, công cụ MCP. Cứ cho nó biết về các công cụ, bạn có thể thêm công cụ MCP, hướng dẫn nó cách dùng, và nó sẽ bắt đầu dùng ngay. Điều này cực kỳ mạnh mẽ, vì khi bạn bắt đầu dùng code trên dự án hay code base mới, nó sẽ hoạt động. Bạn chỉ cần cung cấp tất cả công cụ của mình. Tất cả công cụ mà nhóm bạn đã dùng cho code base này, Quad Code đều có thể dùng thay bạn. Có vài quy trình làm việc phổ biến. Đây là cái tôi đã nói, khám phá một chút, lập kế hoạch một chút, và hỏi tôi xác nhận trước khi bạn bắt đầu viết code. Hai cái còn lại ở bên phải thì cực kỳ mạnh mẽ. Khi Quad có cách để tự kiểm tra công việc, ví dụ như viết unit test, chụp màn hình trong Puppeteer hay iOS Simulator, thì nó có thể lặp lại. Điều này thật đáng kinh ngạc. Bởi vì nếu bạn cho nó một bản mock và yêu cầu xây dựng giao diện web này, nó sẽ làm khá tốt. Nhưng nếu bạn để nó lặp lại 2 hoặc 3 lần, thường nó sẽ làm gần như hoàn hảo. Vậy bí quyết là hãy cho nó một công cụ nào đó để dùng làm phản hồi, kiểm tra công việc. Rồi dựa vào đó, nó sẽ tự lặp lại, và bạn sẽ có kết quả tốt hơn nhiều. Vậy bất kể lĩnh vực của bạn là gì, dù là unit test, integration test, hay chụp màn hình cho ứng dụng, web, cứ cho nó cách để xem kết quả của mình. Nó sẽ lặp lại và tốt hơn. Vậy đây là các bước tiếp theo, dạy Quad cách dùng công cụ của bạn. Và tìm ra quy trình làm việc phù hợp. Nếu bạn muốn Quad viết code ngay, hay muốn nó động não, lập kế hoạch, hay muốn nó lặp lại. Hãy hình dung một chút để bạn biết cách ra lệnh cho Quad làm điều mình muốn. Khi đi sâu hơn, ngoài các công cụ, bạn sẽ muốn cung cấp cho Quad nhiều ngữ cảnh hơn. Càng nhiều ngữ cảnh, các quyết định sẽ càng thông minh. Vì là kỹ sư làm việc trong code base, bạn có rất nhiều ngữ cảnh trong đầu về hệ thống, lịch sử và mọi thứ khác. Có nhiều cách để cho Quad điều này, và càng nhiều ngữ cảnh, nó sẽ làm tốt hơn. Cách đơn giản nhất là QAM. Quad MD là tên file đặc biệt, nơi đơn giản nhất để đặt nó là ở thư mục gốc của dự án. Tức là thư mục bạn chạy Quad, hãy đặt QAM vào đó. Nó sẽ tự động được đọc vào ngữ cảnh khi bắt đầu mỗi phiên. Về cơ bản, lượt tương tác đầu tiên của người dùng sẽ bao gồm QAM. Bạn cũng có thể có một QAM cục bộ. Cái này thì thường bạn sẽ không commit vào show control. QAM thì nên commit vào show control. Chia sẻ với nhóm để bạn chỉ cần viết một lần và chia sẻ với nhóm. Cái kia thì bạn không commit, nó chỉ dành cho riêng bạn. Những thứ bạn đưa vào QAM là các lệnh BAS phổ biến, công cụ MCP phổ biến, quyết định kiến trúc các file quan trọng. Bất cứ điều gì bạn thường cần biết để làm việc trong code base này. Cố gắng giữ nó khá ngắn gọn. Vì nếu quá dài, nó sẽ dùng hết rất nhiều ngữ cảnh, và thường không hữu ích lắm. Cố gắng giữ nó ngắn nhất có thể. Ví dụ, trong code base của chúng tôi có các lệnh BAS phổ biến, style guide, vài file code lõi, đại loại vậy. Tất cả các QAM khác, bạn có thể đặt trong các thư mục con lồng nhau, và Quad sẽ kéo vào khi cần. Vậy đây là các QAM sẽ tự động được kéo vào. Nhưng bạn cũng có thể đặt QAM trong các thư mục lồng nhau, và chúng sẽ tự động được kéo vào khi Quad làm việc trong đó. Và tất nhiên, nếu bạn là công ty, có thể bạn muốn một QAM được chia sẻ trên tất cả các code base. Và bạn muốn quản lý nó thay mặt người dùng, bạn có thể đặt nó trong Enterprise Root, và nó sẽ tự động được kéo vào. Có rất nhiều cách để kéo ngữ cảnh vào. Tôi đã gặp nhiều khó khăn khi làm slide này chỉ để truyền đạt sự đa dạng của các cách. Nhưng QAM được kéo vào tự động. Bạn cũng có thể dùng lệnh slash. Đây là Quad/command.
Cái này có thể nằm trong Home Directory hoặc commit vào dự án của bạn. Và đây là dành cho lệnh SLA. Ở đây, chúng tôi có vài ví dụ về các lệnh SLA trong chính Quad Code. Ví dụ, nếu bạn là khách hàng, bạn có thể kéo vào một lệnh tên Quad. Chẳng hạn, nếu bạn ở trong repo Quad Code và thấy các issue được gắn nhãn, đó chính là quy trình đang chạy ở đây. Nó gắn nhãn các GitHub issue. Chúng tôi có một GitHub action đang chạy, như đã nói sáng nay, nơi Quad Code sẽ chạy lệnh này. Và đó chỉ là một lệnh SLA. Nó sẽ chạy và gắn nhãn các issue để con người không phải làm, giúp chúng tôi tiết kiệm rất nhiều thời gian. Và tất nhiên, bạn có thể thêm các file được đề cập để kéo vào ngữ cảnh. Như đã nói, các QAM trong thư mục lồng nhau sẽ được kéo vào khi Quad làm việc trong thư mục đó. Vậy, hãy cung cấp cho Quad nhiều ngữ cảnh hơn, và chắc chắn rất đáng để dành thời gian điều chỉnh ngữ cảnh. Bạn có thể chạy nó qua công cụ cải tiến Chrome. Hãy xem xét ngữ cảnh dành cho ai, kéo vào mỗi lần, hay khi cần, hay chia sẻ với nhóm, hay là sở thích cá nhân. Chắc chắn hãy dành thời gian để điều chỉnh nó. Điều này sẽ cải thiện hiệu suất đáng kể nếu bạn làm đúng. Khi thành thạo hơn, bạn sẽ muốn suy nghĩ kỹ hơn về hệ thống phân cấp các cách để kéo mọi thứ vào. Không chỉ QAM, mà cả config và mọi thứ về Quad đều có thể kéo vào theo cách phân cấp này. Các dự án là đặc thù cho Git repo của bạn. Cái này bạn có thể commit hoặc chỉ tạo cho riêng bạn. Bạn cũng có thể có các global config áp dụng cho tất cả dự án của mình. Hoặc các enterprise policy. Về cơ bản, đây là một global config mà bạn triển khai tự động cho tất cả nhân viên, mọi người trong nhóm. Slide này khá dày đặc thông tin, nhưng điểm mấu chốt là nó áp dụng cho rất nhiều thứ. Ví dụ, cho lệnh SLA hoặc quyền hạn. Ví dụ, nếu bạn có một lệnh bash mà tất cả nhân viên đều dùng, như lệnh test chẳng hạn, bạn có thể commit nó vào file enterprise policy này. Khi đó, bất kỳ nhân viên nào chạy lệnh này sẽ được tự động phê duyệt, khá tiện lợi. Bạn cũng có thể dùng nó để chặn lệnh. Ví dụ, nếu có một URL không bao giờ được truy xuất, bạn chỉ cần thêm nó vào file config này. Việc đó sẽ khiến nhân viên không thể ghi đè lên, và URL đó sẽ không bao giờ được truy xuất. Khá tiện lợi để vừa gỡ chặn, vừa giữ code base an toàn. Tương tự với các máy chủ MCP. Hãy có một file MCP.json, commit nó vào codebase. Bằng cách đó, bất cứ khi nào ai đó chạy Quad code trong codebase của bạn, họ sẽ được nhắc cài đặt các máy chủ MCP và chia sẻ với nhóm. Nếu bạn không chắc dùng cái nào, thì đây là một ma trận phức tạp. Bởi vì chúng tôi hỗ trợ rất nhiều thứ, quy trình làm việc của kỹ sư rất linh hoạt, và mỗi công ty lại khác. Vậy nên, chúng tôi muốn hỗ trợ mọi thứ. Vậy, nếu bạn không chắc bắt đầu thế nào, tôi khuyên hãy bắt đầu với ngữ cảnh dự án được chia sẻ. Bạn viết cái này một lần, rồi chia sẻ với mọi người trong nhóm. Và bạn sẽ có hiệu ứng mạng lưới kiểu như, ai đó làm một chút việc và mọi người trong nhóm đều hưởng lợi. Có rất nhiều công cụ được tích hợp trong Quad để quản lý điều này. Ví dụ, nếu bạn chạy lệnh SLA, memory, bạn có thể thấy tất cả các file memory khác nhau ở đó. Ví dụ, nếu bạn chạy memory, bạn sẽ thấy các file bộ nhớ. Tôi có Enterprise Policy, User Memory, QAM và Nested Code ND. Đó là cách tôi áp dụng cho các thư mục. Tương tự, khi dùng memory, bạn có thể chỉnh sửa các file bộ nhớ cụ thể. Khi gõ dấu thăng, bạn chọn bộ nhớ muốn dùng. Đó là bước tiếp theo, dành thời gian cấu hình QAM, MCP Server, RDAS, v. Và trước tiên bạn phải tìm ra cái gì hoạt động tốt nhất cho dự án của mình. Tất cả những gì team bạn dùng, để bạn có thể dùng và cấu hình một lần, rồi chia sẻ cho mọi người. Một ví dụ là trong kho ứng dụng của Anthropic, đây là kho chứa tất cả mã nguồn web và ứng dụng của chúng tôi. Có một MCP Server Puppeteer, và chúng tôi chia sẻ nó với team. Có sẵn file MCP.json, kỹ sư làm việc trên repo đó có thể dùng Puppeteer để chạy thử nghiệm từ đầu đến cuối, tự động chụp màn hình và lặp lại, để không ai phải tự cài đặt. Đây là bài nói về Pro Tip. Tôi muốn nói nhanh về các phím tắt phổ biến mà có thể mọi người chưa biết. Rất khó phát triển cho Terminal, nhưng cũng rất vui, giống như khám phá lại ngôn ngữ thiết kế mới vậy. Terminal thì cực kỳ tối giản, nên đôi khi khó phát hiện ra các phím tắt này. Đây là bảng tham khảo nhanh. Bất cứ lúc nào, bạn có thể nhấn Shift Tab để chấp nhận chỉnh sửa. Và điều này chuyển bạn sang chế độ tự động chấp nhận chỉnh sửa. Lệnh bash vẫn cần phê duyệt, nhưng các chỉnh sửa sẽ tự động được chấp nhận. Bạn luôn có thể yêu cầu Quad hoàn tác chúng sau. Ví dụ, tôi sẽ làm vậy nếu biết Quad đang đi đúng hướng, hoặc nếu nó đang viết và lập các bài kiểm tra đơn vị.
Tôi thường chuyển sang chế độ tự động chấp nhận để không phải OK từng chỉnh sửa. Bất cứ khi nào bạn muốn quát ghi nhớ điều gì, ví dụ, nếu nó đang dùng một công cụ sai cách, và bạn muốn nó dùng đúng cách từ đó về sau, chỉ cần gõ dấu thăng rồi bảo nó ghi nhớ gì. Nó sẽ ghi nhớ và tích hợp tự động vào QAM. Nếu muốn chuyển về chế độ bash để chạy lệnh bash, bạn có thể gõ dấu chấm than rồi nhập lệnh. Lệnh đó sẽ chạy cục bộ, nhưng cũng đi vào cửa sổ ngữ cảnh. Vậy quát sẽ thấy ở lượt tiếp theo. Điều này rất tiện cho các lệnh chạy dài nếu bạn biết chính xác mình muốn làm gì hoặc bất kỳ lệnh nào bạn muốn đưa vào ngữ cảnh. Và quát sẽ thấy lệnh và đầu ra. Bạn có thể mention file và thư mục. Bất cứ lúc nào bạn có thể nhấn Escape để dừng quát. Dù quát đang làm gì, bạn luôn có thể nhấn Escape một cách an toàn. Nó sẽ không làm hỏng session. Nó sẽ không gây rối bất cứ thứ gì. Ví dụ, quát đang chỉnh sửa một file. Tôi sẽ nhấn Escape, tôi sẽ bảo nó làm khác đi. Hoặc có thể nó đề xuất chỉnh sửa 20 dòng. Và tôi nghĩ, 19 dòng này ổn, nhưng có một dòng bạn cần thay đổi. Tôi sẽ nhấn Escape, tôi sẽ bảo nó, sau đó tôi sẽ bảo nó thực hiện lại chỉnh sửa đó. Bạn có thể nhấn Escape 2 lần để quay lại lịch sử. Và sau khi kết thúc session, bạn có thể khởi động quát với lệnh Resume để tiếp tục session đó, nếu muốn. Hoặc Continue, bất cứ lúc nào muốn xem thêm đầu ra, hãy nhấn Ctrl-R. Và nó sẽ hiện toàn bộ đầu ra, giống hệt những gì quát thấy trong cửa sổ ngữ cảnh của nó. Điều tiếp theo tôi muốn nói là Quad Code SDK. Chúng ta đã nói về điều này ở phần đầu. Ngay sau đây, Sid sẽ có một buổi, tôi nghĩ là ngay bên kia hành lang, và anh ấy sẽ đi rất sâu vào SDK. Nếu bạn chưa nghịch thử cái này, nếu bạn dùng cp, bạn sẽ thấy, ồ, đây chính xác những gì tôi đã dùng ở phiên trước. Và bạn có thể thấy má nguồn giống y hệt ở phiên trước. Vậy đây chính xác là những gì tôi đã dùng ở phiên trước. Nếu bạn đã phát triển tiếp dựa trên cái này, bạn có thể làm nhiều điều thú vị. Đây chính là thứ Quad Code dùng, chính SDK này. Ví dụ, bạn có thể làm là Quad P, đây là GLI SDK. Bạn có thể truyền Chrome, truyền các công cụ được phép, kể cả các lệnh bash cụ thể. Bạn có thể dùng nó với Streaming JSON nếu muốn xử lý nó. Điều này tuyệt vời để phát triển tiếp. Chúng tôi dùng nó trong CI mọi lúc, dùng cho ứng phó sự cố, dùng trong rất nhiều pipeline, cực kỳ tiện lợi, cứ nghĩ nó như một utility Unix. Bạn cho nó một Chrome, nó trả JSON, bạn có thể dùng nó theo bất kỳ cách nào, dùng Py vào, dùng Py ra. Piping cũng rất hay, ví dụ, bạn có thể dùng zip status và Py vào, rồi dùng JQ để chọn kết quả, khả năng kết hợp vô tận, và đó là một ý tưởng mới. Nó giống như một utility Unix siêu thông minh. Tôi nghĩ chúng ta mới chỉ khai thác bề mặt về cách sử dụng nó. Chúng tôi đang tìm hiểu nó. Bạn có thể đọc từ một GCP bucket, đọc một log khổng lồ và Py vào rồi Cloud tìm ra điểm thú vị của log. Bạn có thể lấy dữ liệu từ Sentry CLI. Bạn cũng có thể Py vào rồi để Cloud xử lý. Điều cuối cùng, và đây có lẽ là những trường hợp sử dụng nâng cao nhất mà chúng tôi thấy, tôi là một người dùng Cloud bình thường, normie. Nên tôi thường chỉ chạy một Cloud cùng lúc, và có thể có vài tab terminal cho vài repo chạy cùng lúc. Khi tôi nhìn những người dùng thành thạo trong và ngoài Anthropic, hầu như lúc nào họ cũng có Season SSH. Họ sẽ có TF tunnel vào Season Cloud. Họ sẽ có nhiều việc checkout của cùng một repo để họ có thể chạy nhiều Cloud song song trên repo đó. Hoặc họ dùng Zip Worktree để có một cơ chế cô lập khi làm vậy. Chúng tôi đang làm nó dễ dùng hơn, nhưng hiện tại, đây là một số ý tưởng để làm việc song song hiệu quả hơn với Cloud. Bạn có thể chạy bao nhiêu season tùy thích, và có thể hoàn thành nhiều việc song song. Vậy là hết, tôi cũng muốn dành thời gian cho Q&A. Đây là slide cuối cùng. Nếu mọi người có câu hỏi, có mic ở hai bên. Và vâng, chúng tôi rất vui được trả lời. Có câu hỏi nào không? Bỏ qua bài command, tôi đã làm. Chào Bory, cảm ơn vì đã xây dựng Quad Code. Tôi tự hỏi phần triển khai nào khó nhất đối với anh khi xây dựng nó. Tôi nghĩ có nhiều phần khó. Một phần đặc biệt phức tạp là những gì chúng tôi làm để làm cho các lệnh bash an toàn. Bash tự thân nó khá nguy hiểm.
Và nó có thể thay đổi trạng thái hệ thống bất ngờ. Nhưng đồng thời, nếu phải phê duyệt từng lệnh bash thủ công, thì rất khó chịu cho kỹ sư. Và bạn không thể làm việc hiệu quả, vì bạn cứ phê duyệt mọi lệnh liên tục. Việc tìm cách làm việc này an toàn, mở rộng cho các codebase khác nhau mà mọi người có, vì không phải ai cũng chạy code trong container Docker, là khá phức tạp. Và về cơ bản, có một số lệnh chỉ đọc, có phân tích tính mà chúng tôi thực hiện để tìm ra lệnh nào kết hợp an toàn. Và sau đó chúng tôi có hệ thống phân quyền nhiều cấp khá phức tạp. Để bạn có thể danh sách cho phép và chặn các lệnh ở các cấp độ khác nhau. Chào Boris, anh đề cập đến việc cung cấp hình ảnh cho quadcode, điều đó khiến tôi tự hỏi liệu có chức năng đa phương thức mà tôi không biết đến không? Anh chỉ vào một hình ảnh trên file system hay sao? BORISSMUS vâng, quadcode đa phương thức hoàn toàn. Nó đã như vậy từ đầu, nó ở trong một terminal, nên hơi khó phát hiện ra. Nhưng vâng, bạn có thể lấy một hình ảnh và chỉ cần kéo thả vào. Điều đó sẽ hoạt động. Bạn có thể đưa đường dẫn file. Điều đó sẽ hoạt động. Bạn có thể copy paste hình ảnh vào, và điều đó cũng hoạt động. Ok, cảm ơn, BORISSMUS vâng, cảm ơn, BORISSMUS vâng. Tôi sẽ dùng cái này khá thường xuyên nếu có một bản mock của một thứ gì đó. Tôi sẽ chỉ cần kéo thả bản mock vào, tôi sẽ bảo nó hiện thực hóa, tôi sẽ cho nó một tia server để nó lặp lại dựa trên đó. Và vâng, nó hoàn toàn tự động. Này, tại sao anh lại xây dựng một công cụ CLI thay vì một IDE? BORISSMUS vâng, đó là một câu hỏi hay. Tôi nghĩ có lẽ có hai lý do chính. Một là chúng tôi bắt đầu nó ở Anthropic, và tại Anthropic, mọi người sử dụng nhiều loại IDE. Một số người dùng VS Code, những người khác dùng Z hoặc Scott hoặc Vim hoặc Emacs, và khó xây dựng thứ gì đó dùng được cho mọi người. Và Terminal là điểm chung. Điều thứ hai là tại Anthropic, chúng tôi thấy rõ mô hình đang cải thiện nhanh thế nào. Và tôi nghĩ khả năng cuối năm nay, mọi người sẽ không dùng IDE nữa. Vì vậy chúng tôi muốn chuẩn bị cho tương lai này, và chúng tôi muốn tránh đầu tư quá mức vào UI và các lớp khác, với đà phát triển của model, nó sẽ nhanh hơn nhiều. Và tôi nghĩ đó là điểm hay đó, sẽ sớm không còn là công việc hữu ích. BORISSMUS vâng. Bạn dùng quadcode bao nhiêu cho việc làm mô hình machine learning và trải nghiệm Automo? Tôi tò mò trải nghiệm với nó đến giờ thế nào. BORISSMUS vâng. Tôi nghĩ câu hỏi là, chúng ta sử dụng quadcode bao nhiêu cho machine learning và mô hình hóa? Chúng tôi thực sự dùng nó rất nhiều. Cả kỹ sư lẫn nhà nghiên cứu ở Anthropic dùng quadcode mỗi ngày. Tôi nghĩ khoảng 80% người làm kỹ thuật ở Anthropic dùng quadcode. Và hy vọng bạn có thể thấy điều đó trong sản phẩm và tình yêu và công sức dogfooding chúng tôi đã bỏ vào. Bao gồm cả nhà nghiên cứu dùng công cụ như Notebook Tool để chỉnh sửa và chạy notebook. Rất tuyệt, cảm ơn, vâng, được rồi, vậy là hết, cảm ơn. Cảm ơn. Chào.